Yeah, got me in this party all up in the zone. Hottest bitties trying to take away my cell phone. Like come and party, I've been trying to shake you off my mind. Tố sếp Aziban Bến Thành sai phạm, nữ kiểm soát bị điều đi thu nợ. Giám đốc Aziban Bến Thành bị cáo buộc tham ô 2.600 lượng vàng, từng bị cán bộ kiểm soát nội bộ nhắc nhở sai phạm, nên điều chuyển bà này sang bộ phận đi thu nợ. Ngày 20 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục xét xử bà Nguyễn Thị Hoàng Oanh, 57 tuổi, nguyên giám đốc Aziban Bến Thành, quận 1, cùng 11 đồng phạm, về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đưa hối lộ. Liên quan đến hành vi của bà Oanh trong việc tham ô và tiếp tay cho doanh nghiệp chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng, Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao xác định, nữ giám đốc ngân hàng đã bị bà Nguyễn Thị Hồng Sâm, Phó trưởng phòng kiểm soát nội bộ của Aziban Bến Thành, phát hiện khuất tất. Bà Sâm gửi nhiều văn bản cho bà Oanh và từng cán bộ liên quan để chân chỉnh. Tuy nhiên, do bà Oanh thao túng chi nhánh này, nên các yêu cầu của cán bộ kiểm soát không được thực hiện. Thậm chí bà này bị sếp Oanh điều chuyển làm nhiệm vụ thu hồi nợ. Bà Oanh và đồng phạm tại tòa. Theo cáo buộc của Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao, từ năm 2008 đến 2012, bà Oanh đã sử dụng tên của nhiều người thân, làm giả hồ sơ vay ngân hàng mình đang làm sếp, hơn 2.000 lượng vàng. Số tiền này bà Oanh mua căn nhà trên đường Trần Quang Khải, quận 1, cho chính Aziban thuê giá 5.800 USD mỗi tháng để mở phòng giao dịch. Bà này sau đó dùng hồ sơ photo của người cháu họ, tiếp tục vay ngân hàng 300 cây vàng mua thêm căn nhà liền kề. Do không thỏa thuận được giá, bà Oanh dùng tiền này vào mục đích cá nhân. Đến hạn trả các khoản vay, bà Oanh chỉ đạo cấp dưới lấy pháp nhân công ty của con rể và nhiều công ty khác, làm hồ sơ vay số vàng lớn hơn để đảo nợ và tiêu xài. Con gái và người thân của bà Oanh khai, với cơ quan điều tra không biết thông tin cá nhân của mình được dùng để vay tiền, vàng cũng như đứng tên các tài sản bà Oanh mua bằng tiền của ngân hàng. Quá trình làm hồ sơ cho công ty của con rể vay vàng, Oanh chỉ đạo cấp dưới nâng khống giá trị tài sản bảo đảm là lô đất tại Nhơn Trạch, Đồng Nai, từ hơn 300 triệu đồng lên 53 tỷ đồng. Một số tài sản khác mà Oanh dùng để thế chấp vay vàng cũng được nâng khống 30%. Năm 2009, Oanh được Lê Văn Tính, 55 tuổi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Kim Gia Thuận, xin vay vốn. Biết giám đốc này không đủ điều kiện, nhưng bà ta vẫn chỉ đạo cấp dưới làm hồ sơ vay hơn 4.300 cây vàng. Số vàng cho ông Tính vay, Oanh dùng để trả cho các khoản nợ mà bà đã vay trước đó, còn bà giao tiền cho giám đốc với giá thấp hơn thực tế mỗi lượng 2 triệu đồng. Số chênh lệch dư ra bà lập sổ tiết kiệm đứng tên con gái. Hôm nay, sau 3 ngày xét xử, lần đầu tiên bị tòa thẩm vấn, bà Oanh thừa nhận một mình thực hiện hành vi dùng tiền, vàng của ngân hàng đi mua nhà rồi cho ngân hàng thuê. Số tiền chiếm hưởng bà sử dụng vào mục đích cá nhân chứ không cho ai. Còn ông Tính phản đối cáo trạng, cho rằng mình bị truy tố tội đưa hối lộ là không đúng. Bởi ông không biết bà Oanh dùng thủ đoạn gian dối để hưởng số tiền chênh lệch khi chuyển từ vàng sang tiền. Phiên xử dự kiến kéo dài đến cuối tháng. Hải Duyên.